Chào các bạn. Ở bài học số 2 chúng ta đã tìm hiểu về các thành phần của trang Google Sites. Ở bài 3 này mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách để thiết kế những cái thành phần cần thiết cho cái trang web Google Sites của mình. Như vậy thì đầu tiên á, các bạn cần phải chuẩn bị các cái nút lệnh hình ảnh để mình tiến hành mình nhúng vào trong trang. Và mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái cách thiết kế cái nút lệnh và cái biểu mẫu để đưa vào trong trang Google Sites. Mình gợi ý với các bạn là mình nên sử dụng cái ứng dụng là PowerPoint. Mình thiết kế mấy cái nút lệnh nó khá là đẹp và nó nhanh các bạn. Các bạn nhìn mình thiết kế một cái nút nha, là mình vào Insert nè, sau đó mình dời qua mình chọn cái mục là Shape, và thường mình sẽ chọn những cái hình nó ở dạng là round corner, rồi cái bo chọn góc nè, đó, rồi mình vẽ ra một hình. Sau đó mình vẽ thêm một cái hình thứ hai bằng cách là mình click giữ vào cái hình đang có sẵn và mình kéo qua bên phải, sẽ ra được một cái hình thứ hai. Mình kéo hình thứ hai này nhỏ hơn một tí. Hình thứ nhất chúng ta cho màu nó hơi lợt, và hình thứ hai cho màu đậm hơn, thì khi các bạn ghê lên nó sẽ ra cái nút như thế này. Nếu mình không thích cái màu xám, mình có thể đổi là thành cái màu xanh mà nó lợt hơn, ví dụ như vậy. Sau đó gắn cái nút lệnh này vào, thì đây các bạn đã có được một cái nút lệnh này đó. Bây giờ mình chỉ cần gõ thêm văn bản vào thôi. Ví dụ như mình không thích màu xanh này thì mình chọn màu xanh khác nha các bạn. Đó, tùy theo mình thích, sở thích của mình, cái màu sắc mà mình cảm nhận mình thích. Rồi sau đó mình click chuột phải, mình sẽ chọn là thêm văn bản, chỉnh sửa văn bản đó, edit text, và mình gõ vào đây, mua. Đó, mình chọn là mua sắm. Sau đó cái size chữ mình cho to lên một tí cho nó đẹp, và màu sắc thì tùy các bạn thích mà chọn thôi. Ví dụ mình chọn trắng hay đỏ gì đó là tùy. Thường nên chọn những cái màu nó sáng, nó tươi sáng nhìn cho nó đẹp. Đó, các bạn ghê chuột vào đây, các bạn thấy cái nào yêu thích thì bạn chọn. Thường mình chọn màu trắng. Nếu màu trắng thì cái nền này chúng ta nên chọn màu tối. Ví dụ như hồi nãy màu xanh đó, mình sẽ chọn màu xanh dương. Đây, nó sẽ nổi bật cái chữ lên liền ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ group lại bằng cách là các bạn giữ chuột trái ở góc bên trái nè, và ta kéo làm sao cho cái hình chữ nhật này nè nó bao lấy được cái nút, và ta click chuột phải vào cái vùng đang được chọn đó, ta chọn là group và chọn là group. Rồi ta đã có cái nút lệnh. Tương tự mình có thể chọn thêm một cái nút lệnh nữa bằng cách là mình ghê chuột vào đây và mình giữ phím Ctrl trên bàn phím, chúng ta kéo chuột ra, ta sẽ có thêm một nút nữa. Bây giờ nút nãy là mua sắm ha, còn nút này ví dụ như ta đặt là đăng ký nha. Rồi mình không thích màu xanh này nữa, mình sẽ đổi, mình sẽ chọn màu cam chẳng hạn, hoặc là màu đỏ đây. Và cái bóng ở dưới này mình cũng sẽ chọn cái màu nó, cái tông nó nhạt hơn tí cho nó đẹp như vậy. Đó, mình đã được thêm một cái nút lệnh đăng ký nữa rồi đó. Rồi ta kéo nó ra, kéo ở đây. Tiếp theo thì ta sẽ thiết kế một cái banner. Banner tức là cái vùng nó nằm ở trên đó, cái biểu ngữ đó. Bây giờ insert ha, picture. Mình lấy một cái banner, ví dụ banner ở đây. Rồi mình sẽ kéo cho nó gọn lại. Cái banner này để làm gì thì chút xíu lên cái phần thiết kế ở trên cái form mình sẽ hiểu ý nghĩa cái banner để làm gì. Và ở đây ta sẽ gõ cái thông tin về cái trang web của mình vào đó. Chúng ta sẽ chọn là web ad, gõ vào đây. Rồi. Sau đó chúng ta sẽ chọn cái phông chữ sao cho nó tương phản với cái nền để mà mình nhìn cho nó đẹp. Rồi mình sẽ tạo cho nó có cái độ tương phản bằng cách là mình cho chữ này nó có độ bóng lên đi. Đó, nó hơi tương phản rồi đó. Còn nhiều các bạn có thể đổi màu sắc khác nhau nha. Ví dụ như xanh, đỏ, tím, vàng tùy các bạn. Đó. Sao cho nó nổi bật cái chữ lên. Rồi, thấy màu vàng này nổi nè. Đó. Rồi cho màu vàng đi cho nó tươi. Rồi, tùy theo cái cảm nhận màu sắc của bạn chọn. Rồi sau khi có xong thì bắt đầu ta tiến hành ta group giống như nút lệnh thôi. Ta vẽ cái hình chữ nhật nè cho nó bao lấy cái hình và cái văn bản của mình nè. Rồi ta click chuột phải vào đây, ta chọn group và chọn group. Xong giờ ta tiến hành ta lưu cái hình ảnh và cái nút lệnh này ra ngoài để chúng ta tiến hành thiết kế cái biểu mẫu. Thì đó là chuột phải, ta chọn Save a Picture, và ta sẽ lưu ra ngoài cái thư mục mình chuẩn bị sẵn ha. Mình lưu ra, mình đặt là banner, banner biểu mẫu. Rồi mình bấm Save.
Thứ hai mình tạo cái nút mua sắm thì mình sale chuột phải ha, sale as, và mình sẽ chọn là mua sắm. Rồi tiếp tục tới đăng ký, mình chuột phải mình chọn sale as, đăng ký mình chọn đăng ký. Sale. Rồi các bước thiết kế đã xong, bây giờ chúng ta sẽ đóng lại. Nếu cần thì bạn lưu lại để lần sau sử dụng, còn không thì bạn đóng sale. Bây giờ chúng ta sẽ đi thiết kế cái form. Thì để thiết kế được Google biểu mẫu đó, ở cái kho ứng dụng ở đây các bạn click vào và các bạn kéo cái thanh trượt xuống, nằm ở gần phía dưới chúng ta sẽ thấy biểu mẫu, và chúng ta sẽ click chuột vào biểu mẫu. Những cái mẫu này là có sẵn ở trong thư viện, bạn có thể bấm xem ra nó có nhiều mẫu này đó. Rồi yêu cầu đặt hàng này đó, vân vân. Đây là những cái mẫu có sẵn, bây giờ mình không thích mình sẽ bấm vào cái mẫu trống. Rồi thì mình sẽ thiết kế từ trên xuống dưới cho các bạn xem. Đầu tiên là thiết kế cái banner, thì các bạn thấy ở đây nó có cái nút là tùy chỉnh giao diện nè, các bạn thấy đây nè, tùy chỉnh giao diện, cái nút lệnh này đây, thì chúng ta sẽ click vào cái nút lệnh này, mình sẽ bấm vào, và ở đây nó sẽ có một cái chỗ nó để là chọn hình ảnh, thì mình click vào đây và ảnh mình sẽ chọn là tải ảnh lên, duyệt. Và mình lúc nãy mình có tạo một cái banner biểu mẫu đó, mình bấm vào đây và mình open. Đây lúc này các bạn sẽ hiểu ý nghĩa là tại sao mình phải thiết kế cái hình ảnh đó nè, các bạn thấy ha, đó mình thiết kế cái hình nè. Rồi sau đó mình bấm xong. Vậy thì cái ở phía trên của cái biểu mẫu chúng ta nó sẽ có cái hình một chút xíu, chúng ta sẽ thấy ha. Bây giờ mình sẽ đặt ở đây là đăng ký mua sắm nè, ví dụ như là mua hàng, đăng ký mua hàng. Rồi mình yêu cầu khách hàng là hãy để lại số điện thoại và Gmail, chúng tôi sẽ liên lạc với bạn. Rồi và ở đây thì mình sẽ chọn cái loại thông tin cần thu thập, đó là mình chọn là loại trả lời ngắn, tức là với câu hỏi là ví dụ như là họ tên đi, họ tên của bạn, thì với câu trả lời ngắn thì khách sẽ gõ họ tên vào đây. Và tiếp theo đó mình sẽ thêm một cái thẻ nữa, đó là số điện thoại. Thì ở đây khách sẽ gõ vào số điện thoại, và cái phần tên của khách hàng đó, nếu mình cần thì bắt buộc khách hàng phải nhập tên đó, thì mình bật cái chức năng là bắt buộc lên, thì khách nhập tên thì cái form nó mới cho qua. Cái thứ hai là số điện thoại của khách hàng, mình bắt buộc khách hàng nhập số điện thoại để mình liên lạc thì mình bật lên, còn nếu mình để tự do mình không cần số điện thoại thì mình tắt nó xuống, nhưng mà nên bật lên để mình biết đường mình liên hệ các bạn. Rồi tiếp theo là Gmail của khách hàng, mình có thể thêm. Sau khi mình làm xong thì mình sẽ tiến hành, mình có hai cái các bạn cần chú ý nha. Cái thứ nhất là cái phần trả lời cài đặt, tức là khi khách mà đăng ký đó thì chúng ta sẽ có một cái file Excel để chúng ta lưu cái thông tin mà khách đăng ký, thì các bạn lưu ý nó nằm ở bên phần trả lời nha. Cái nãy là bên câu hỏi, còn đây là trả lời. Thì các bạn click vào cái dấu màu xanh ở đây và chúng ta sẽ tạo ở đây một cái file Excel, mình đặt tên là danh sách khách hàng hoặc là danh sách đăng ký, đăng ký mua hàng. Rồi mình bấm tạo, thì đây là danh sách đăng ký mua hàng nè. Đó, vậy thì nữa là tên của bạn nè, số điện thoại nè, Gmail nè sẽ được lưu ở đây, và lưu cái khách hàng nhập lúc mấy giờ đó chúng ta sẽ có thông tin ở đây để ta nắm. Và cái đường link của cái file này chúng ta nên tích lại, ta để dành để lần sau chúng ta theo dõi khách đăng ký mua hàng nha các bạn. Đó, mình sẽ đánh nó nằm vào thanh dấu trang bằng cách là click vào màu xanh và đặt là danh sách đăng ký mua hàng. Ta xong để lần sau ta CLO á, ta theo dõi cái trang web, ta sẽ nắm được tình hình là khách đăng ký mua như thế nào, và ở bài sau thì khai thác tính năng này ha. Giờ tạm thời đóng nó lại. Rồi quay qua cái phần cài đặt, thì cái quy trình trả lời đó thì chế độ biểu mẫu thì ta để là theo mặc định là phải thu thập email, ta bật cái tính năng này lên. Rồi
Sau đó các bạn quay lại câu hỏi. Rồi như vậy thì Gmail, khách phải nhập vô cái Gmail để cho chúng ta nắm là khách là ai, thì số điện thoại, rồi tên, số điện thoại ta có thể không bắt buộc ta bỏ đi cũng được ha, quan trọng có cái mail để liên lạc là được rồi. Rồi sau khi xong cái phần đăng ký mua hàng thì chúng ta sẽ tiến hành tới cái bước tiếp theo là gửi đi, hoặc là chúng ta có thể là xem trước. Thì đây là cách mình xem trước, mình xem cái giao diện nó như thế nào, bấm vào đây đó, thì khách sẽ gặp cái thông tin như thế này, và khách sẽ điền vào thứ nhất là cái Gmail của khách nè, thứ hai là tên khách nè, và sau đó là cái số điện thoại nè, và khách sẽ gửi cho mình. Và sau khi khách gửi xong thì bên cái file mà chúng ta lưu Excel đó, chúng ta sẽ thấy được là có khách hàng đăng ký để chúng ta trả lời hoặc là liên lạc với khách hàng. Sau khi xem thử xong thì chúng ta quay trở lại thiết kế. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái đường link này để chuẩn bị họ ta nhập vào cái trang Google Site. Thì các bạn bấm gửi. Khi bấm gửi đó thì ở đây sẽ có một số cái tùy chọn. Các bạn click vào cái mục là liên kết nè. Ở đây là mã nhúng các bạn. Mã nhúng này là dùng để nhúng vào trong cái Google Site của mình đó. Còn bên đây là cái đường liên kết để nhúng vào thì mình có thể rút gọn. Đây là cái đường liên kết. Còn bên đây là cái mã nhúng. Thì mình sẽ tiến hành mình sao chép. Thứ nhất là mình sao chép cái đường liên kết. Sao chép. Rồi, mình mở một cái file test document lên. Mình để đây là form đi. Để một hồi mình sử dụng nó đó. Đây là cái liên kết nha. Liên kết này là dùng để là mua sắm nè. Tiếp theo là tới cái code của cái mua sắm này. Thì chúng ta vào cái mã nhúng, ta sao chép nó đi. Và ta dán vào trong cái phần này. Đó, ta để dành ha, chút xíu nữa ta sử dụng nha. Rồi, tiếp theo ta tạo thêm một cái form nữa. Sau khi xong hết ha, ta lưu lại. Ta bấm gửi. Gửi. Và gửi cho ai? Ta cứ để đó. Rồi, bài học hôm nay thì cơ bản mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số thành phần trên cái trang web như thế này. Xin hẹn gặp lại các bạn ở bài số 4. Thì chúng ta sẽ tiến hành thiết kế giao diện trang web cho nó thật là đẹp.